Trong Đấu La Đại Lục, nhắc đến Hạo Thiên Chùy, hẳn là chúng ta đều nhớ tới Hạo Thiên Tông, chiếu danh tông môn đệ nhất thiên hạ rồi đúng không? Và tất nhiên rồi, một tông môn hùng mạnh, thực lực của những người trong tông môn đó hẳn sẽ rất mạnh mẽ. Vậy theo các bạn, trong Hạo Thiên Tông, ai mới là người sử dụng Hạo Thiên Chùy mạnh mẽ nhất nhỉ? Ở video này, chúng ta cùng nhau phân tích một chút nha. Đầu tiên, chúng ta phải kể tới 5 vị trưởng lão trong Hạo Thiên Tông. 5 vị trưởng lão này chúng ta đã đều được chứng kiến qua thực lực trong trận chiến khi Đường Tam quay trở về Hạo Thiên Tông rồi đúng không? Mặc dù ở trận chiến đó Đường Tam có thể đánh bại được họ, thế nhưng không thể phủ nhận 5 vị phong hào đó cũng khá mạnh. Điều này cũng bởi vì đạt tới cảnh giới phong hào đấu la, cùng với đó là sở hữu khí vũ hồn mạnh nhất đại lục, sức mạnh nào có thể gọi là yếu được phải không các bạn? Và trong 5 vị này, chỉ có Thất trưởng lão phong hào liệt dương đấu la có thể nói là mạnh nhất. Điều này cũng bởi vì trong 5 người, ông là người đạt cấp phong hào đấu la đầu tiên. Hơn nữa, độ tuổi của ông còn trẻ so với những người còn lại rất nhiều. Bởi vậy, tiềm lực cùng tố chất của ông đã hơn hẳn 5 người còn lại. Chưa kể tới, trong tay ông lại còn sở hữu kỹ năng xông chùy cực kỳ biến ảo. Cũng chính bởi vậy, liệt dương đấu la rõ ràng mạnh hơn 4 người còn lại. Và tiếp theo, một người sử dụng Hạo Thiên Chùy cũng thuần thục và mỹ miều không kém, đó chính là tông chủ Hạo Thiên Tông, Khiếu Thiên Đấu La Đường Khiếu. Nhắc đến người này, hẳn chúng ta đã quá quen thuộc rồi đúng không? Có thể nói, điều đáng tiếc của Hạo Thiên Chùy trong tay ông chính là chưa phụ ra thêm lĩnh vực. Cùng với đó, mặc dù được làm tông chủ, thế nhưng ông lại không được học đại tu di chùy. Nếu không, sở hữu hồn lực cao tới 97 cấp, cùng với đó là khí vũ hồn hệ cường công mạnh nhất đại lục, ông cũng quả là nhân vật cực kỳ số má đúng không các bạn? Tiếp đến, một nhân vật tiếp theo mình muốn nhắc tới chính là Hạo Thiên Đấu La Đường Hạo. Với người này, ông một thời từng là nỗi khiếp sợ của hồn sư giới. Hồi còn trẻ, Hạo Thiên Chùy trong tay ông từng vượt cấp khiêu chiến và đánh bại tận 3 gã phong hào đấu la 95 cấp. Đây thực sự là một sự chấn động. Và sở dĩ ông mạnh mẽ như vậy cũng bởi vì Hạo Thiên Chùy của ông rất đặc biệt. Trong tay ông, Hạo Thiên Chùy không chỉ phụ ra thêm sát thần lĩnh vực, nó còn được phụ ra thêm sức mạnh tới từ hồn hoàn 10 vạn năm, cùng với đó là tuyệt kỹ đại tu di chùy uy chấn thiên hạ. Không chỉ vậy, khác với người tiền nhiệm, trong giao chiến với Đường Thần, ông chủ yếu vẫn là sử dụng hồn lực cường đại cùng tuyệt thế kỹ xảo công kích khiến đối thủ thua cuộc. Còn Đường Hạo, trong chiến đấu, thứ mà ông thể hiện ra hoàn toàn là lực lượng vô tận, cường đại đến dị thường. Có thể nói, đây cũng chính là điều đặc biệt nhất của vị phong hào đấu la này. Kế tiếp, một người nữa sở hữu Hạo Thiên Chùy cũng thập phần bá đạo, đó chính là Đường Tam. Và với nhân vật chính của chúng ta, Hạo Thiên Chùy có thể nói đã được trang bị và nâng cấp tới mức hoàn chỉnh nhất. Không chỉ sở hữu cho mình hồn hoàn kinh khủng với 5 đỏ 4 đen, Đường Tam còn phụ ra cho cây búa tu la lĩnh vực kinh khủng nhất. Chưa kể tới, anh chàng này còn kế thừa hoàn toàn đại tu di chùy tới từ Đường Hạo. Đây có thể nói là một điều cực kỳ nghịch thiên. Có thể nói, lúc này mình chỉ mới liệt kê nhiều đó thôi, hẳn chúng ta đã thấy Hạo Thiên Chùy trong tay Đường Tam viết như thế nào rồi đúng không các bạn? Và cuối cùng, một người sử dụng Hạo Thiên Chùy cũng cực kỳ mạnh mẽ. Ông đã từng một thời cầm búa đi khắp đại lục và chiến đấu với những cường giả mạnh nhất thời bấy giờ, khiến nhiều người khiếp sợ, đó chính là Đường Thần hay Đàm Vũ Thần. Ông chính là Hạo Thiên Đấu La đời đầu tiên của Hạo Thiên Tông và cũng là người đem Hạo Thiên Chùy phát dương quang đại để rồi từ đó đưa Hạo Thiên Tông trở thành tông môn số 1 Đấu La Đại Lục. Có thể nói, ở thời của mình, bằng vào sức mạnh của bản thân, Đường Thần chính là vị phong hào đấu la đầu tiên tự thân tu luyện tới cảnh giới 99 cấp mà không cần bất kỳ sự giúp đỡ nào. Với Hạo Thiên Chùy trong tay, ông không chỉ nghĩ ra tuyệt kỹ đại tu di chùy cực kỳ khủng khiếp mà ông còn phụ ra vào nó tu la lĩnh vực đạt tới lực lượng thần cấp. Đây chính là điều khiến rất nhiều người sợ hãi. Và mặc dù hồn hoàn của ông không thể so sánh với Đường Tam, thế nhưng với việc sử dụng thuần thục Hạo Thiên Chùy tới hơn trăm năm nay, Hạo Thiên Chùy của ông cũng là một sự tồn tại cực kỳ kinh khủng. Và ở video này, tuy mình vẫn chưa xếp hạng xem ai mới là mạnh nhất, thế nhưng theo các bạn, với những phân tích của mình, ai sử dụng Hạo Thiên Chùy mới là mạnh nhất nhỉ? Comment ý kiến dưới phần bình luận nha!